Ngày cùng tiểu thư chạy trốn, ta đi về phía đông, nàng đi về phía tây. Ta khoác lên bộ y phục của tiểu thư, thay nàng dụ đám truy binh đi. Giữa ranh giới sinh tử, ta được cứu. Phu quân của tiểu thư nhận nhầm người, tưởng ta mới là chính chủ. Khi ấy ta bị thương rất nặng, lại mất trí nhớ, hắn lo lắng vạn phần, cưới ta về, tận tình chăm sóc. Vội vã đã 5 năm, hắn đưa về một nữ nhân mình đầy thương tích. Đó chính là tiểu thư. Tề Dục hận ta lừa hắn, ghét ta đến tận xương tủy, dùng một chén rượu độc tiễn ta lên đường. Mở mắt lần nữa, ta trở về ngày dụ địch đi. Ta trả lại bộ y phục may mắn cho nàng, mình cười dặn nàng chạy về phía đông. Đừng quay đầu, nhưng rốt cuộc tiểu thư vẫn quay lại. Nàng lao tới, siết chặt cánh tay ta, gương mặt đầy sợ hãi. Ngươi đi cùng ta được không? Ta sợ lắm, ngươi nói sẽ có người tới cứu, nhưng lỡ như không có thì sao? Lỡ như ta chết giữa đường thì sao? Ta khẽ nhíu mày. Kiếp trước ta quả thật đã chịu đủ khổ sở, mới đợi được Tề Dục tới cứu. Nghĩ tới dáng vẻ tả tơi của nàng lúc gặp lại, ta cắn răng, cuối cùng vẫn gật đầu. Được, ta đi cùng nàng. Hai người đồng hành, mục tiêu quá lớn. Ta dẫn tiểu thư lẩn trốn, hết sức cảnh giác. Sắp tới cổng miếu, chúng ta vẫn bị phát hiện. Ta quyết tâm, một mình chặn đám thích khách, lớn tiếng giục tiểu thư mau chạy. Cách phía đông 100 bước là miếu Dược Vương, đó là nơi kiếp trước ta gặp được kỳ duyên, chỉ mong hắn tới kịp. Một lát sau, ta bị đá ngã, thanh kiếm lạnh lẽo lóe sáng chém xuống. Ta nhắm mắt lại, không ngờ sống lại một đời mà chết nhanh đến vậy. Cũng được, coi như trả hết ơn tình của tiểu thư. Cơn đau dữ dội như dữ liệu không ập đến. Keng một tiếng, là tiếng binh khí va vào nhau chói tai. Ta mở mắt ra, Tề Dục thu kiếm lại, lạnh lùng liếc ta một cái, rồi lao thẳng về phía tiểu thư. Tiểu thư sợ đến ngây người, trong cơn run rẩy, đáy mắt lại sáng lên, nàng nhìn thẳng Tề Dục. Tề Dục ca ca. Tề Dục nhìn nàng chằm chằm, trên mặt đầy đau khổ, thương xót và mừng rỡ thay nhau hiện lên, như nhìn báu vật đánh mất rồi tìm lại được. Giọng hắn khản đi, là ta tới đón nàng về rồi. Xác nhận thân phận xong, tiểu thư nhào vào ngực hắn, hoa khóc nức nở. Tề Dục khẽ vuốt lưng nàng, dịu dàng dỗ dành bên tai. Ta ôm cánh tay đang chảy máu, nhìn đôi người ôm nhau khóc, rồi nhìn đám thích khách đã bị xử lý, trong lòng thấy nhẹ nhõm. Thật tốt, đời này ta và nàng không ai nợ ai. Tề Dục đối xử với tiểu thư rất tốt, từ mặc áo, dùng bữa, đến mời y xem bệnh đều tự tay lo liệu. Ai cũng biết tiểu thư là thế tử phi tương lai, không ai dám chậm chế. Tiểu thư đỏ bừng mặt, hơi bất an. Đồng Nguyệt, lỡ như họ không cho thế tử cưới ta thì sao? Ta khẽ an ủi. Tiểu thư đừng lo, thế tử sẽ có cách. Tiểu thư xuất thân thư hương, phụ thân là Bùi đại nhân ở Quốc tử giám, cùng thế tử thanh mai trúc mã, vốn đã có hôn ước. Tiếc rằng năm tiểu thư 8 tuổi, Bùi gia gặp nạn, cả nhà bị lưu đày. 7 năm sau được rửa oan, trở lại kinh thành, nào ngờ cả Bùi gia lại gặp họa, cuối cùng chỉ còn lại tiểu thư. Thế tử tuổi trẻ tài cao, địa vị quyền thế, tiểu thư chỉ là cô nữ, quả thật khó với tới. Thật sao? Tiểu thư ngẩng đầu lên, mắt đầy hy vọng. Ta kiên định đáp. Chắc chắn ta không lừa tiểu thư. Kiếp trước, Tề Dục quả thật chống lại mọi áp lực, vượt muôn vàn khó khăn để cưới ta. Hắn đối với tiểu thư sâu nặng thế nào, ta là người hiểu rõ nhất. Như lúc này, hắn lấy ra một chiếc áo choàng tinh xảo, tự tay khoác lên cho tiểu thư. Áo choàng đen tuyền, viền lông ánh lên sắc trắng. Tiểu thư vui mừng vuốt ve, vô cùng nâng niu, vừa quý giá vừa ấm áp. Nàng không hề biết, bộ da lông làm áo choàng này là do Tề Dục tự tay săn cáo huyền làm nên. Kiếp trước, ta mất trí nhớ, mờ mịt chẳng biết gì, cứ cảm thấy bảo vật như vậy ta không xứng có, nên không dám nhận. Mãi đến khi Tề Dục cho ta xem vết thương trên tay, giải thích rõ nguyên do, ta cảm động vạn phần mới nhận lấy. Nghĩ đến đây, ta rời mắt khỏi áo choàng, nhìn sang cánh tay Tề Dục. Không ngờ vừa ngẩng đầu, lại chạm phải đôi mắt thâm sâu của hắn. Ta khựng tại chỗ rồi nghiêng đầu tránh đi. Đến khi lão phu nhân gọi tiểu thư, sai ta tiễn thế tử. Trước khi đi, nụ cười nơi khóe môi hắn biến mất, giọng không chút hơi ấm. Đừng mơ tưởng những thứ không thuộc về ngươi. Ta chưa từng mơ tưởng, đã được sống lại, ta tuyệt đối không chạm bừa vào một cây kim sợi chỉ của tiểu thư, bao gồm cả người đàn ông này. Kiếp trước, sau khi Tề Dục biết chân tướng, hắn giận dữ không thể tha thứ, cho rằng ta lừa hắn, mạo danh thân phận, mới hại tiểu thư lưu lạc thanh lâu. Mỗi lần tiểu thư phát bệnh, Tề Dục lại đến tiểu viện nhục mạ ta, nói đó là ta nợ hắn, như thể làm vậy có thể xoa dịu bệnh đau của tiểu thư. Và an ủi chính hắn, cuối cùng sát tâm của hắn nổi lên, một chén rượu độc lấy mạng ta. Ký ức đau đớn như lưỡi dao khoét vào xương,
thấm tận tủy, khiến ta không dám ngoảnh lại. Vì vậy ngày thứ 2 vào thành, ta cầu xin tiểu thư trả lại văn khế bán thân, ta muốn rời khỏi nơi thị phi này, mãi mãi không trở lại. Tiểu thư nhớ công ta hộ chủ, do dự rất lâu mới đồng ý. Nhưng nàng có một điều kiện, phải đợi nàng đứng vững trong hầu phủ rồi mới thả ta đi. Ta đồng ý với nàng. Cầm được văn khế bán thân, lòng ta cũng yên hơn phân nửa. Mấy ngày sau, Tề Dục dường như rất bận, số lần gặp tiểu thư cũng ít đi. Tiểu thư nhàn rỗi không có việc gì, bèn hầm canh cho thế tử, bảo ta đưa qua. Thấy ta do dự, nàng bĩu môi, Đồng Nguyệt, bây giờ ta chỉ còn có người, nha hoàn trong viện này, ta cũng chỉ tin ngươi thôi. Tiểu thư nói đúng, ngoài ta ra, tất cả đều do trưởng bối đưa tới, người nào cũng xinh đẹp như hoa, nhưng lòng dạ khó lường. Ta chần chừ một lúc, rồi gật đầu nhận lời. Cuối hành lang, ta nhờ thị vệ bên cạnh hắn vào thông báo. Người này ta có quen, ngốc nghếch mà giọng lại lớn. Chẳng mấy chốc đã nghe hắn hô trong phòng. Thế tử gia, Đồng Nguyệt mang canh bổ tới cho ngài. Lòng ta sinh bất an. Rất nhanh, thị vệ gãi đầu đi ra. Cô nương Đồng Nguyệt, gia nói đang bận, bảo cô đứng đây chờ một lát. Ta cúi đầu, đứng ngay ngắn theo quy củ. Hũ canh ngon không nặng, nhưng không chịu nổi cầm lâu. Không lâu sau cổ tay ta run lên, trán toát mồ hôi. Đợi khoảng 2 khắc, cuối cùng hắn mới gọi ta vào phòng. Bên bàn sách, Tề Dục đang tỉa chậu cảnh. Thấy ta, hắn ném kéo sang một bên, cười lạnh bước tới, nhận lấy hũ canh, thuận tay mở nắp, cầm thìa khuấy qua loa vài cái. Ta vừa định mở miệng, đã nghe choang một tiếng, ũ sứ vỡ tan, nước canh đổ đầy đất, cặn canh bắn tung tóe. Hắn dùng khăn lau tay, vẻ mặt đầy khinh miệt. Ta đã cảnh cáo ngươi rồi phải không? Đừng mơ tưởng địa vị không thuộc về mình. Ta lùi lại một bước, nhìn ngón tay bị mảnh sứ cứa rách, rồi nhìn đống hỗn độn khắp đất, nhắm mắt lại, một hồi lâu. Ta khàn giọng mở miệng. Thế tử nghĩ nhiều rồi. Canh gà này là tiểu thư bảo nô tỳ dâng lên. Tề Dục sững người, ý cười trên mặt lập tức đóng băng. Ta không để ý tới hắn, cúi xuống nhặt mảnh sứ, dọn dẹp xong ta định cáo lui, chưa ra khỏi cửa, lại bị hắn gọi lại. Sắc mặt hắn biến đổi liên tục, rồi móc từ trong ngực ra một lọ thuốc, ném vào lòng ta, lạnh giọng nói: tự đi bôi đỡ để người ngoài nghị luận rằng hầu phủ bạc đãi người. Ta không nói chuyện bị ấm ức cho tiểu thư, chỉ bảo là mình trượt tay làm đổ. Tiểu thư hơi không vui, nhưng không trách phạt. Nói thật lòng, nàng là một chủ tử rất tốt. Ta theo nàng từ nhỏ, gần như chưa từng chịu khổ gì. Nếu không phải kiếp trước ta mất trí rồi bị nhận nhầm, nàng cũng sẽ không lưu lạc bên ngoài chịu khổ, đến mức hương tiêu ngọc vẫn. Nghĩ tới nàng, trong lòng ta vẫn có áy náy. Ta vốn tưởng chuyện này đã qua, nào ngờ hôm sau lại nghe thấy Tề Dục nói xấu ta trước mặt tiểu thư. Đồng Nguyệt tuy từng cứu nàng, nhưng rốt cuộc cũng chỉ là nha hoàn. Nàng quá mềm lòng, cẩn thận bị người khác lừa. Cách tấm rèm cửa, tiểu thư nghi hoặc hỏi: Tề ca ca, huynh ghét nàng ấy sao? Ta cứ thấy mỗi lần gặp nàng, huynh đều lạnh mặt. Giọng nam bên trong khựng lại, dường như có chút hổ thẹn. Ta sao lại chấp nhặt với nha hoàn, chỉ là lòng phòng người không thể không có, ta nhắc nàng thôi. Ai biết sau lưng nàng ta có móc nối với ai không? Giọng nói càng lúc càng nhỏ, dần dần không nghe rõ nữa. Một lúc lâu sau, Tề Dục bước ra khỏi cửa, ta lùi lại nhường đường, đối diện ánh mắt kinh ngạc của hắn. Hắn dường như phản ứng lại, sắc mặt lúc xanh lúc trắng, trông vô cùng khó xử. Hắn cau mày nhìn ta rất lâu, môi khẽ động, muốn giải thích, cuối cùng vẫn chẳng nói gì, phất tay áo rời đi. Ta không để ý, vén rèm bước vào phòng. Đời này ta không định dây dưa với hắn nhìn ta thế nào, ta cũng không còn để tâm. Vài ngày sau, tiểu thư hớn hở tới tìm ta, nàng đưa tới một bức chân dung, ra vẻ thần bí. Hầu phủ có một họ hàng xa tới, là khách thương họ Trương, muốn cầu một đại nha hoàn ổn thỏa làm chính thê. Lão phu nhân tới hỏi, bảo ta cũng giúp xem thử. Ta đã hỏi thăm rồi, người Trương gia cũng thật thà tử tế. Ngươi có muốn gặp không? Ta theo bản năng muốn từ chối, e là không ổn lắm. Ta thật sự không muốn lại cùng hầu phủ dính líu thêm với người nào nữa. Lời còn chưa dứt đã bị nàng ngắt lời. Ngươi đừng từ chối mà. Không biết 2 ngày nay có bao nhiêu người tìm ta nói chuyện hôn sự. Ta thấy ngươi thân cận nên mới giữ lại cho ngươi. Nói rồi nàng thở dài, bất đắc dĩ nói. Hơn nữa, ta cũng không hiểu vì sao, cứ cảm thấy Tề ca ca nhìn ngươi không vừa mắt. Ta có không nỡ cũng không thể giữ mãi được. Trương gia tuy ở tận Thương Châu, nhưng nếu ngươi gả được tốt, ta cũng yên tâm. Lòng ta khẽ động, những lời thoái thác lại nuốt trở về. Thương Châu quả thật là nơi có thể yên thân. Im lặng một lúc, ta gật đầu đồng ý. Rất nhanh, ta gặp Trương công tử, nói chuyện vài câu liền hiểu nền tảng Trương gia ở Thương Châu. Trương công tử quanh năm ra ngoài buôn bán,
muốn tìm một người hiểu chuyện thay hắn lo liệu trong nhà. Đôi bên đều có nhu cầu, cũng không mất là một mối lương duyên. Tiểu thư thúc đẩy việc này, rất vui vẻ, lập tức muốn chuẩn bị của hồi môn. Khi Tề Dục vào cửa, nàng đang xem danh sách xính lễ, còn khen Trương công tử. Hắn liếc ta một cái, vô duyên vô cớ sao lại gả nàng ta đi xa. Trương gia có tiền cũng chỉ là thương hộ, không phải ai cũng xứng chuyện này không được. Huống hồ, hắn nhấp một ngụm trà nóng, lời nói khựng lại, dáng vẻ kiêu ngạo, giọng điệu khó đoán, ngay cả hắn cũng không hiểu mình muốn nói gì. Tiểu thư kinh ngạc liếc hắn. Tề ca ca vừa nói gì? Đồng Nguyệt đã đồng ý từ lâu rồi. Tay cầm trà của Tề Dục bỗng khựng lại. Ngươi nói thật sao? Tiểu thư không nhận ra, vẫn cười nói. Muội nói Đồng Nguyệt và Trương gia đều đã gật đầu rồi, Trương công tử quả thật đáng tin. Nhìn danh sách xính lễ đã thấy thành ý 10 phần. Tề Dục nghiến chặt răng, bàn tay cầm chén khẽ siết lại. Vậy thì tốt rồi. Huynh chẳng phải ghét Đồng Nguyệt sao? Muội gả nàng tới nơi hẻo lánh như Thương Châu, khuất mắt trông coi, huynh hẳn cũng yên lòng rồi chứ. Tề Dục ngẩng đầu, yết hầu động đậy nhưng không phát ra tiếng, hắn nặng nề đặt chén trà xuống, lạnh giọng hừ. Vậy thì tốt nhất. Tề Dục không ở lại dùng bữa, lấy cớ thư phòng có việc, ngồi một lát rồi rời đi. Ta dùng bữa cùng tiểu thư, chải rửa xong xuôi, chuẩn bị về phòng ngủ. Vừa vào sân đã bị kéo vào bóng tối. Trăng lạnh vắng vẻ. Tề Dục nhìn ta chằm chằm, ánh mắt như vực sâu đè ép, giọng lạnh băng. Ngươi muốn gả đi đến vậy sao? Loại thương hộ hèn mọn thấp kém, ngươi cũng vội nhào tới. Ta giãy ra, đẩy cánh tay hắn. Thế tử, xin tự trọng, nô tỳ thân phận thấp hèn, sao dám trèo cao. Nói rồi ta cắn môi, đón lấy ánh mắt hắn. Hơn nữa, hôn sự của nô tỳ do tiểu thư làm chủ. Thế tử là gì của ta, có liên quan gì tới ngài? Tề Dục sững người, ánh mắt âm trầm mà nóng này, giọng trầm xuống. Ngươi là người của hầu phủ, việc quan trọng là hầu hạ chủ tử cho tốt. Ngày ngày nghĩ những chuyện tạp nham này, còn chăm sóc tiểu thư thế nào? Ta hít sâu một hơi, cúi đầu thuận theo. Nếu nô tỳ có lỗi, tiểu thư sẽ phạt, không phiền thế tử bận lòng. Dường như dáng vẻ ngoan thuận của ta làm hắn vừa ý. Qua một lúc lâu, hắn cười lạnh. Thôi, đừng làm loạn nữa, ta biết trong lòng ngươi oán hận, nhưng dù ngươi hận ta, cũng không cần tùy tiện tìm một nam nhân, ngươi biết ta ghét nhất người khác giở trò. Lần sau không được như vậy. Ta sững ra, đang định biện giải, thì thấy hắn phủi bụi, đứng thẳng người, lại bày ra dáng vẻ kiêu ngạo. Ngươi cứ hầu hạ tiểu thư cho tốt, không thiếu phần của ai thì cũng sẽ không thiếu phần của ngươi, nếu biểu hiện tốt, sau này ta sẽ cân nhắc nạp ngươi. Nói đến nửa chừng, hắn đột ngột im bặt, như ý thức được mình lỡ lời, thẹn quá hóa giận chừng ta một cái, rồi phất tay áo bỏ đi. Mấy ngày liền, Tề Dục không lộ mặt nữa. Không biết vì sao, ta luôn thấy bất an. Quả nhiên 3 ngày sau, khi ta đang hầu hạ tiểu thư thay áo, nàng buồn bã mở miệng. Đồng Nguyệt, hôn sự với Trương gia e là hỏng rồi. Tay ta cứng lại, nghe nàng nói tiếp. Trương công tử hôm kia ngã ngựa bị kinh sợ, gãy một chân. Ý của Trương phu nhân là hôn sự này đã xung khắc điều gì đó. Trong lời ngoài ý đều chê ngươi khác phu, muốn thoái hôn. Toàn thân ta lạnh buốt, máu nóng xông thẳng lên đầu. Là Tề Dục tuyệt đối là hắn làm. Ta cắn chặt môi, ấm ức, phẫn nộ, căm hận cùng lúc trào lên, sắc mặt lập tức trắng bệch. Vì sao? Vì sao hắn không chịu buông tha ta? Đời này, rõ ràng ta chẳng cướp gì cả, chỉ muốn trốn thật ra, chẳng lẽ cũng không được sao? Ta bỗng nhớ tới câu hắn chưa nói hết, hắn muốn nói để ta làm thiếp. Nghĩ tới đây, ngực ta phập phồng dữ dội, cổ họng nghẹn đắng, trước mắt tối sầm, ngất đi. Là một hạ nhân, thật ra ta không có quyền chọn nơi về của mình. Trước kia ta đã biết, loại nha hoàn như ta hoặc được gả cho gia đình, hoặc bị đưa cho nam chủ nhân làm thiếp. May mắn lắm mới được gả cho thương hộ. Bất kể con đường nào, ta cũng từng nhận. Nhưng sống lại một lần, ta không muốn nữa. Ta không muốn lại bị cuốn vào tình cảm của người khác, nhất là Tề Dục, dù hắn muốn giày vò ta. Hay vì lý do gì mà muốn mắng chửi ta, ta đều từ chối. Ta nghĩ mình phải tìm một lối thoát mới, một lối thoát Tề Dục không thể nhúng tay. Ta nằm trên giường, nhìn màn trắng đến ngẩn người, mãi đến khi Tiểu Thúy bưng nước vào, vui mừng kêu. Đồng Nguyệt, cuối cùng ngươi cũng tỉnh rồi, ngươi đã ngủ hơn nửa ngày. Tiểu thư đã tới thăm ngươi mấy lần. Nghĩ tới tiểu thư, lòng ta mềm đi đôi chút. Đời này tuyệt đối không thể để tiểu thư bị liên lụy nữa. Ta đi gặp Trương công tử. Thấy ta tới, Trương phu nhân đầy mặt không vui, nói bóng nói gió, chặn không cho vào, mãi đến khi Trương Dã gọi một tiếng, bà mới chịu yên. Trong phòng, Trương công tử đang nằm, trên chân quấn băng vải. Hắn chống người dậy, có chút áy náy. Ta cử động bất tiện, mong cô nương đừng trách.
Nếu cô tới vì chuyện thoái hôn, hắn nhìn ta, cười khổ một tiếng. Cô nương đã sớm có nơi về, cần gì làm khó bá tánh như chúng ta. Ta chỉ là một thảo dân, sao dám tranh với thế tử. Ta rũ mắt, siết chặt nắm tay, quả nhiên không ngoài dự liệu. Nhưng hôm nay ta tới, ngoài xác nhận sự thật, còn có chuyện quan trọng hơn. Ta hít sâu một hơi, nhìn thẳng vào mắt hắn, mở miệng nói. Ta muốn nhờ Trương công tử giúp một việc. Ta muốn gặp chỗ dựa sau lưng công tử. Cửu Thiên Tuế lời vừa dứt, sắc mặt vốn bình thản của hắn lập tức thay đổi, ánh mắt trở nên sắc bén, giọng trầm xuống. Sao cô biết người đứng sau hắn là ai? Im lặng một lát, ta thấp giọng nói. Gặp rồi công tử sẽ hiểu. Sau khi về phủ, tiểu thư tới hỏi. Thật sự ngã gãy chân sao? Ta gật đầu, nàng thở dài. Thôi vậy, là các ngươi không có duyên, sau này ta lại tìm cho ngươi một người tốt hơn, cũng kỳ lạ thật, sao lại xảy ra chuyện đúng lúc này. Tiểu thư vỗ tay an ủi ta, rồi tự lẩm bẩm. Ta do dự một chút, không nói ra chân tướng. Trong lòng nàng, Tề Dục là người toàn tâm toàn ý với nàng, sao có thể làm chuyện phá hỏng hôn sự của nha hoàn? Lại sao có thể để mắt tới một nha hoàn hắn ghét? Kiếp trước, trong lòng Tề Dục chỉ có ta, tiểu thư giả này, chưa từng nạp thiếp, thậm chí sau khi chính chủ trở về, hắn sủng ái tiểu thư, cũng chưa từng cho nàng danh phận chính thức. Hôn sự của ta hỏng rồi, hôn lễ của tiểu thư vẫn phải làm. Rất nhanh đã tới ngày tiểu thư và Tề Dục đại hôn. Tiểu thư áo đỏ như lửa, đẹp tựa hoa đào, khăn voan đỏ không che được hạnh phúc của nàng. Tề Dục nhìn nàng bằng ánh mắt dịu dàng, thỉnh thoảng nhìn ta lại mang theo cảm xúc phức tạp. Ta biết hắn chắc chắn nhớ tới kiếp trước, nhớ tới hôn lễ của chúng ta. Tuy chưa nói rõ, nhưng cả hai đều biết đối phương cũng trọng sinh. Ta nghiêng mặt đi, tránh ánh nhìn của hắn, chỉ mong hắn đối xử tốt với tiểu thư, đừng để bi kịch lặp lại. Có lẽ vì tân hôn vui vẻ, gần đây thái độ Tề Dục với ta đã tốt hơn, không còn động một chút là trách phạt ta. Nhưng hôm nay, hắn mua bánh sen cho tiểu thư, còn mua thêm một miếng bánh hoa mai. Tiểu thư lấy làm lạ, hắn thuận miệng nói. Thưởng cho nha hoàn đi. Ta cúi đầu, kiếp trước hắn thường cố ý đi mua bánh hoa mai cho ta. Ta không hề mừng vì được dùng, chỉ thấy hoảng sợ, trong lòng thầm nghĩ, vì sao vị trong cung kia còn chưa tới tìm ta. Đúng lúc ta định đi tìm Trương công tử lần nữa, Cửu Thiên Tuế đột nhiên đến hầu phủ. Ta cùng tiểu thư vội chạy tới. Ngài ấy đang nói chuyện với Tề Dục dưới gốc mai. Mùa đông vừa qua, ngài mặc áo khoác lông hồ bạc, lớp lông đen càng tôn gương mặt trắng bệch như tuyết. Không biết họ đang nói gì, ngài hơi nheo mắt, cười như không cười, khi thế khiến người ta sợ hãi. Tề Dục thì đầy mặt tức giận. Vị này chính là hồng nhân bên cạnh thái hậu, quyền khuynh triều dã, thẩm đốc chủ, người đời gọi là Cửu Thiên Tuế. Ta nghe hắn hạ giọng nói với tiểu thư, rõ ràng rất không vui. Tề Dục và ngài ấy vốn khác phe, tích oán đã lâu, chuyện này ta đã biết từ trước. Thẩm Vụ khẽ nâng cằm, ánh mắt lướt qua hắn, rồi dừng trên người tiểu thư, dịu giọng nói. Vị này chính là đích nữ phủ Bùi đại nhân. Thế tử đúng là có phúc. Ngài ngắm hoa một lát, dường như hơi mệt, bèn định đứng dậy cáo từ. Tề Dục thầm thở phào nhẹ nhõm, đang định đi tiễn. Cửu Thiên Tuế lại cười. Thế tử không cần đa lễ, phái một nha hoàn đưa đường là được. Ta đưa tay thay ngài dẫn đường. Cho đến khi ra khỏi viện, ngài đột nhiên quay người, khóe môi mang ý cười khó hiểu. Không biết cô nương hao tổn tâm cơ muốn gặp ta là vì chuyện gì? Ta dừng bước, cuối cùng cũng thẳng lưng lên, cẩn thận quan sát ngài. Ta từng nghe rất nhiều lời đồn về ngài, chó săn bên cạnh thái hậu, hoạn quan thấp hèn, tính tình thất thường, thủ đoạn tàn nhẫn, nhưng lại nắm quyền lớn, không ai dám chọc. Thế mà một người như vậy, kiếp trước lại vì ta mà chết. Nhìn đôi mày mắt tái nhợt tinh xảo của ngài, gương mặt vừa xa lạ vừa quen thuộc, ta không nhịn được, mắt ướt đi, nghẹn ngào gọi. Thân hình đối diện bỗng khựng lại, đồng tử co rút. Thẩm Vụ chính là huynh trưởng cùng cha khác mẹ của ta, năm ta còn nhỏ, quê nhà gặp lũ lớn, từ biệt đã nhiều năm. Kiếp trước ta mất ký ức, là huynh ấy nhận ra ta trước. Tiếc rằng khi ấy huynh ấy và Tề Dục mỗi người một chủ, sớm đã là kẻ thù sinh tử. Huynh ấy 5 lần 7 lượt muốn bảo vệ ta bên mình, ta lại sợ ác danh của huynh ấy, càng ghét việc huynh ấy làm. Từng bước đẩy huynh ấy ra xa, thậm chí vì sợ Tề Dục xa lánh, không dám nói chuyện này với hắn. Sau đó, có lẽ huynh ấy nhìn ra ta một lòng với Tề Dục, lại thấy Tề Dục đối xử với ta săn sóc, nên dần dần chết tâm. Không còn dây dưa nữa, về sau khi huynh ấy gặp lại ta đã là một thi thể. Tề Dục nói với ta, Thẩm đốc chủ không biết vì sao lâm trận đổi phe, khiến phe thái hậu chịu trọng thương. Thái hậu giận dữ, xử tử huynh ấy bên hồ. Khi ấy nhị hoàng tử đã được lập làm thái tử. Tề Dục nước lên thuyền cao, kế tục tước vị, 5 năm sau,
Gió mưa lắng xuống, rất lâu về sau, ta mới lờ mờ đoán được, việc Thẩm Vụ đổi phe là vì kế hoạch của họ, đe dọa tới tính mạng ta và Tề Dục. Huynh ấy bất đắc dĩ mới liều mình đánh cược một phen. Chuyện kiếp trước như mây khói thoảng qua. Thẩm Vụ kéo tay áo ta lên, sau khi chạm tới nốt ruồi đỏ trên cổ tay, lại vạch cổ áo ta ra xem. Ta ngoan ngoãn mặc huynh ấy kiểm tra, đến khi huynh ấy nhìn rõ bớt trên cổ ta, cuối cùng giương tay vuốt qua má ta. Đôi mắt đen luôn âm u nguy hiểm ấy, lấp loáng ánh nước, huynh ấy bỗng kéo ta vào lòng, giọng nghẹn ngào. Ta còn tưởng muội đã chết. Ta vốn không định nhận thân với Thẩm Vụ. Đời này huynh ấy tuy lưu lạc thành hoạn quan, nhưng phong quang vô hạn, nắm quyền trong tay. Chỉ riêng vì người muội muội là ta mà bị kiềm chế khắp nơi, thân thủ cũng bị tổn hại. Ta không muốn liên lụy huynh ấy, không muốn huynh ấy vì ta mà chết, cũng không muốn huynh ấy khó xử giữa ta và tiểu thư, chỉ tiếc ta đã không còn cách nào. Ta không muốn làm thiếp cho Tề Dục, cũng không muốn ở lại phủ Vũ Ninh Hầu nữa. Trước khi chia tay, huynh trưởng đưa ta một miếng ngọc bội, dặn ta có việc thì đi tìm Trương công tử. Thảo nào, lần đầu gặp Trương Giá, ta đã thấy quen mắt, sau này mới nhớ ra, kiếp trước lúc tình thế nguy cấp, hắn từng nhận lời huynh trưởng đưa thư cho ta. Nhưng chuyện kiếp trước hắn tới hầu phủ cầu thân, ta vì bệnh nặng nên không tham dự, vì vậy mới không biết. Nghĩ lại, trên dưới Trương gia cũng không phải đều là người che mưa chắn gió của Tề Dục. Sau khi Thẩm Vụ đi, Tề Dục nổi giận một trận lớn, liền mấy ngày đều xa sầm mặt, mãi đến khi nghe tin tiểu thư có thai, lông mày hắn mới giãn ra. Tiểu thư hai mắt sáng lên, nàng vuốt ve bụng dưới, vô cùng vui mừng. Tề Dục cũng ở bên cạnh nàng, dịu dàng hiếm thấy. Ta đứng bên cạnh bình phong, nhìn cảnh tượng này, khóe môi mỉm cười. Kiếp trước, nàng bị thương quá nặng, không để lại được một mụn con. Tề Dục ngoài miệng không nói gì, nhưng lén lút không ít lần cầu y hỏi thuốc. Nay tiểu thư có thai, người vui nhất đương nhiên là hắn. Bỗng ánh mắt Tề Dục nhìn sang. Đột nhiên ánh mắt Tề Dục quét tới, nhìn chằm chằm vào bụng dưới của ta. Hắn nhìn ta một cái, thu lại ý cười, bày ra dáng vẻ như đang suy nghĩ. Trong lòng ta khẽ rét, cúi đầu xuống. Sau khi đêm xuống, ta đi khẩn cầu tiểu thư. Ta không nói quá nhiều, chỉ nói huynh trưởng từ phương xa tới muốn đón ta về nhà. Tiểu thư hỏi vài câu, nhìn ra tâm ý của ta, bất đắc dĩ thở dài. Nay nàng đã là thế tử phu nhân cao quý, lại đang mang thai, đã đứng vững trong hầu phủ, nàng tặng ta rất nhiều vàng bạc. Nói để ta giữ làm của hồi môn. Nói rồi lại hơi buồn. Ta an ủi nàng một lúc, quyết định đợi đứa trẻ đủ tháng rồi mới đi. Nào ngờ ngày hôm sau, lão phu nhân đã sai người đưa tới hai nha hoàn, nói tiểu thư có thai, không tiện, nên chọn một đứa lanh lợi khai mặt hầu hạ thế tử. Khi Tề Dục trở về, tiểu thư đang cầm khăn lau nước mắt, hắn đau lòng vô cùng, lập tức đuổi hai nha hoàn kia về, dỗ dành rất lâu. Ta mím môi không lên tiếng. Kiếp trước lão phu nhân chế ta không sinh được, cũng từng đưa nha hoàn tới, sau khi bị thế tử từ chối mới yên chuyện. Không ngờ tiểu thư đã mang thai, vậy mà cũng gặp phải chuyện này. Ta lắc đầu, gạt chuyện ấy ra sau. Ai ngờ chưa qua mấy ngày, tiểu thư đỏ mắt nói: không được, phải nạp thiếp cho thế tử. Ta giật mình, hỏi nàng vì sao. Nàng tự giễu cười: phu quân là thế tử cao quý, sớm muộn cũng sẽ nạp thiếp. Thay vì đợi người khác nạp cho chàng, chi bằng để ta tự nạp. Ta đau lòng vô cùng, nhưng lại không biết nên an ủi nàng thế nào. Sống lại một lần, rốt cuộc vẫn có rất nhiều chuyện thay đổi. Tiểu thư định chọn một người trong nha hoàn thân cận để hầu hạ thế tử, nạp làm nương thiếp. Đối với đề nghị của tiểu thư, Tề Dục không từ chối. Hắn ôm lấy tiểu thư, áp trán vào trán nàng, dịu giọng nói: nàng yên tâm, trong lòng ta, nàng mãi là người đứng đầu. Bất kể là thiếp nào, cũng không thể vượt qua nàng. Im lặng một lát, tiểu thư hỏi: không biết trong lòng phụ quân có người thích hợp chưa? Tề Dục ngước mắt, ánh nhìn dường như dừng trên người ta một giây, rồi thản nhiên nói: người bên cạnh nàng đều được, tốt nhất là người thân cận với nàng, luôn hầu hạ nàng, vào cửa rồi cũng bớt cho nàng nhiều phiền phức. Tiểu thư nhìn theo ánh mắt hắn sang đây, đối diện với ta vài giây, lặng lẽ kéo khóe môi, khẽ nói: được cả người ta sững tại chỗ, lạnh toát từ đầu đến chân. Tiểu thư, nàng đã nhìn ra rồi, thế tử vừa rời đi, ta lập tức quỳ phịch trước mặt tiểu thư, lo lắng vạn phần. Tiểu thư, nô tỳ tuyệt đối không có ý với thế tử, cũng không muốn làm thiếp cho thế tử. Xin tiểu thư chớ hiểu lầm. Tiểu thư sững ra một chút, đứng dậy kéo ta lên, bất đắc dĩ lắc đầu. Nha đầu ngốc, ngươi làm gì vậy? Ta không định đưa ngươi cho thế tử. Chỉ là nói đến đây, giọng nàng lộ chút thê lương, chỉ là phát hiện lòng hắn đối với ngươi có lẽ cố ý lầm đường. Không như vậy, ngươi sao có thể yên ổn rời đi? Ta thở phào nhẹ nhõm, trong lòng ngổn ngang trăm mối. Tiểu thư biết từ khi nào? Lúc này ta mới hiểu,
Hóa ra chuyện nạp thiếp vốn là cái bẫy của Tề Dục, hắn không muốn tự mở miệng làm tổn thương ai Tề. Nên để lão phu nhân diễn trò rồi rút lui, sau khi về lại để lão phu nhân âm thầm gây áp lực. Cuối cùng phái người khuyên tiểu thư nạp người bên cạnh, mới có vở kịch này. Tiểu thư tâm tư thông suốt, chỉ cần tùy tiện hỏi thăm đã hiểu chân tướng chuyện nạp thiếp, cũng nhìn thấu tâm tư của Tề Dục. Ta tuy không biết giữa các ngươi từng xảy ra chuyện gì khiến hắn nhất định phải có ngươi, nhưng ta nhìn ra, hắn đối với ngươi không phải lương nhân. Đồng Nguyệt, ngươi đi đi. Đi ngay bây giờ, đi càng xa càng tốt. Tiểu thư nắm chặt tay ta, trong mắt tuy có đau buồn, nhưng nhiều hơn là quyết đoán. Ta hiểu người hắn yêu trong lòng nàng đã thay đổi, nhà mẹ đẻ lại không còn ai chống lưng. Ngày tháng sau này chỉ có thể dựa vào chính nàng, dù tủi thân cũng phải gắng gượng. Ta mấp máy môi, muốn nói gì đó, lời đến bên miệng lại nuốt xuống, cuối cùng chỉ nói một câu. Tiểu thư, bảo trọng, 2 ngày nay Tề Dục tâm trạng rất tốt. Về chuyện nạp thiếp, ban đầu hắn còn hơi áy náy với thê tử, nhưng nghĩ tới Đồng Nguyệt sắp trở về bên mình, hắn liền không để tâm nữa. Hắn vốn tưởng mình hận Đồng Nguyệt, dù sao cũng vì nàng mà kiếp trước hắn bỏ lỡ Như Ý, khiến Như Ý chịu khổ. Thậm chí sau khi trọng sinh còn luôn mỉa mai nàng. Mãi đến ngày đó, Như Ý thuận miệng nói ra câu Đồng Nguyệt đã đồng ý rồi, hắn đột nhiên thấy hoảng loạn. Cô nương kiếp trước đã ở bên hắn nhiều năm ấy, cô nương từng chỉ nhìn thấy hắn trong mắt ấy, có phải sắp rời khỏi hắn rồi không? Hay đây lại là trò của nàng, lạt mềm buộc chặt? Hắn không dám nghĩ sâu, lỡ nàng thật sự đi thì sao, hắn phải làm thế nào? Lỡ nàng thật sự không cần hắn nữa thì sao? Có phải trước kia hắn quá dữ dằn, hay chuyện kiếp trước khiến nàng chết tâm, bắt đầu hận hắn rồi? Hắn muốn thử đối xử tốt với nàng hơn một chút, mang món điểm tâm nàng thích ăn cho nàng, thậm chí muốn chính thức nạp nàng vào cửa. Đúng vậy, hắn đã tha thứ cho nàng, chỉ cần sau này nàng nghe lời, hầu hạ hắn và Như Ý, hắn sẽ không so đo nợ cũ nữa. Hắn tự tưởng tượng rất nhiều cảnh giải thích, cứ nghĩ Đồng Nguyệt sẽ vui, sẽ xấu hổ, duy chỉ không tính tới nàng căn bản không muốn gả. Một gương mặt nữ tử xa lạ, như một chậu nước lạnh dội hắn lạnh thấu tim. Hắn gần như phát điên xông vào chính phòng, giọng nói vì giận dữ mà run lên. Đồng Nguyệt đâu? Tại sao không phải Đồng Nguyệt? Tiếc rằng Như Ý đang chải bím tóc, thờ ơ nói với hắn. Đồng Nguyệt đi lâu rồi. Trong lòng hắn trống rỗng, như bị người ta sống sờ sờ khoét mất một miếng thịt. Lần đầu tiên hắn nổi cơn thịnh nộ với Như Ý, hai người cãi nhau một trận lớn, cuối cùng tan rã trong không vui. Huynh trưởng nói Tề Dục như phát điên tìm ta khắp nơi, ngươi đi tìm ta thậm chí đuổi tới vùng lĩnh Nam. Ta ho khẽ một tiếng, không đáp. Có vài người luôn tham lam vô độ, có cái này rồi lại muốn cái kia, cuối cùng nhất định trắng tay. Từ khi dọn vào đô đốc phủ, ta quả thật sống như thần tiên, áo gấm câu ngọc, chẳng cần bận tâm điều gì, còn có người chuyên hầu hạ. Nếu nói có chuyện gì khiến ta lo lắng, thì chính là cuộc chính biến không lâu sau. Mỗi ngày ta đều vô tình nhắc nhở vài câu, chỉ mong huynh trưởng có thể nghe lọt. Cuối cùng Tề Dục vẫn tìm được ta. Đêm yến thọ của trưởng công chúa, huynh trưởng uống say, ta tới đón huynh ấy về, không ngờ vừa xuống xe đã đụng mặt Tề Dục. Hai mắt hắn đầy tơ máu. Nguyệt Nhi, nàng khiến ta tìm thật khổ. Ta cau mày, lười để ý tới hắn, xoay người định đi, còn chưa kịp động đã bị hắn nắm lấy cánh tay, sức hắn kinh người. Suýt bóp nát cổ tay ta, giọng độc ác. Còn muốn đi, ngươi tưởng ngươi còn đi được tới đâu? Theo ta về hầu phủ. Ta liều mạng giãy mà không thoát, đang định gọi người, bỗng một chiếc quạt xếp bay tới, chỉ nghe Tề Dục kêu thảm một tiếng, buông tay ra. Cả người ngã nhào xuống đất. Huynh trưởng thuận thế kéo ta vào lòng, thu quạt lại, cười híp mắt nhìn xuống hắn, bóp giọng nói. Đây chẳng phải Tề thế tử sao? Thế tử không sao mà hành đại lễ lớn vậy làm gì? Tề Dục giãy giụa đứng dậy, ánh mắt đảo qua hai chúng ta, như nghĩ tới điều gì, sắc mặt đại biến, lớn tiếng chất vấn. Sao ngươi lại ở cùng Thẩm Vụ? Các ngươi có quan hệ gì? Ta vừa định giải thích, vai đã bị huynh trưởng ôm lấy, huynh ấy đầy mắt ý cười sâu xa. Thế tử cảm thấy thế nào? Cả người Tề Dục cứng đờ, sắc mặt lập tức trắng như giấy. Đại sự của huynh trưởng chưa thành, đề phòng bất trắc, huynh ấy chưa công khai thân phận của ta, mọi người đều đồn. Bên cạnh Thẩm đốc chủ có thêm một sủng nhân mới, hiển nhiên Tề Dục cũng hiểu lầm như vậy. Mắt hắn đỏ hoe, ánh mắt càng thêm dữ dội. Ngươi thả gửi thân cho một hoạn quan cũng không chịu gả cho ta. Ngươi hận ta đến vậy sao? Lời này ta không thích nghe, lập tức hàn học chừng hắn một cái. Hoạn quan thì sao? Trong mắt ta, thế tử còn không bằng một hoạn quan. Hắn đẩy mặt chấn kinh nhìn ta, như chịu đả kích cực lớn, liên tục lắc đầu lùi về sau. Ta không muốn để ý tới hắn nữa, đỡ huynh trưởng lên xe ngựa. Bên trong xe toàn mùi rượu, ta không nhịn được than phiền.
đã nói bao nhiêu lần rồi, rõ ràng cả người đầy bệnh còn cứ học người ta uống say. Lời vừa dứt, đầu ta đã bị quạt gõ một cái. Thẩm Vụ nhắm mắt, khóe môi lại treo nụ cười. Tiểu nha đầu, còn dám dạy dỗ ta cơ đấy. Không biết là đã rút nghiệm hay thế nào, sau đó Tề Dục không tới tìm ta nữa. Ta thở phào nhẹ nhõm, nhưng trong lòng lại hơi bất an. Tính tình Tề Dục ta hiểu rõ nhất, chỉ sợ hắn đang ấp ủ chuyện xấu gì đó. Sự thật chứng minh ta không đoán sai, trong một lần ngoài ý muốn, ta bị người ta trói tay trói chân, trực tiếp đưa vào hầu phủ. Tề Dục bóp cằm ta, cao cao tại thượng nhìn ta. Đồng Nguyệt, ngươi nói xem, ngươi chạy cái gì? Cuối cùng chẳng phải vẫn trở về bên ta sao? Ta nghiêng mặt tránh đi, nhìn quanh bốn phía rồi cười lạnh. Tề Dục, ngươi khiến ta thấy ghê tởm. Hắn nheo mắt, cười đầy đùa cợt. Ngươi tìm gì vậy? Chẳng lẽ ngươi tưởng tên hoạn quan kia sẽ tới cứu ngươi? Đừng mơ nữa trong cung xảy ra biến cố, bản thân Thẩm Vụ còn lo chưa xong. Tim ta thắt lại. Trong cung xảy ra chuyện rồi, sao lại sớm hơn nhiều như vậy? Lẽ nào Tề Dục và nhị hoàng tử đã ra tay trước? Trong lòng ta thấp thỏm, rối như tơ vò, trên mặt lại bình thản. Tề Dục nhốt ta vào mật thất. Ở đây ta gặp tiểu thư, nàng tới đưa cơm, nhưng không nói chuyện với ta, chỉ có trong mắt giấu sự thương hại. Nàng đã chịu rất nhiều khổ, nghe nói sau trận cãi vã kia, nàng đã sảy thai. Từ đó về sau, Tề Dục không còn cho nàng sắc mặt tốt. Trong chiếc bánh bao đưa tới, ta phát hiện một tờ giấy. Đó là chữ của tiểu thư. Đừng sợ, chờ ba chữ ngắn ngủi, khiến lòng ta yên ổn hơn không ít. Không biết qua bao lâu, cuối cùng Tề Dục cũng thả ta ra. Hắn dẫn ta và tiểu thư, cùng một đội hắc giáp vệ xông thẳng vào hoàng cung. Dọc đường hắn khí thế hăng hái, đắc ý mãn nguyện. Để các ngươi tận mắt xem trong cung này đổi trời thế nào. Còn Thẩm Vụ nữa. Hắn cười quái dị nhìn ta. Có phải ngươi quên kiếp trước hắn chết thế nào rồi không? Chỉ là mọi sự ngông cuồng của hắn đều hóa thành bọt nước khi cổng cung mở ra. Thẩm Vụ dẫn theo từng hàng cấm quân, đã chờ từ lâu. Tề Dục không dám tin nhìn Thẩm Vụ. Không thể nào, sao lại như vậy? Sao ngươi lại phản bội huynh ấy? Rõ ràng ngươi đã bị Thái hậu giết rồi. Sao có thể như vậy? Thẩm Vụ nhướng mày, hoàn toàn không hiểu hắn đang nói nhảm điều gì. Huynh ấy tỏ vẻ mất kiên nhẫn, phất tay hạ lệnh. Bắt hết lại cho ta. Tề Dục cau chặt mày. Không đúng sao các ngươi biết kế hoạch của nhị hoàng tử? Hắn đột ngột ngẩng đầu, hai mắt trợn tròn, hung ác nhìn bốn phía, mãi đến khi ta xuất hiện trong tầm mắt hắn. Các ngươi tính kế ta? Là ai phản bội ta? Hắn run rẩy quay đầu, nhìn chằm chằm người ra tay lần này, là tiểu thư. Ngón tay hắn run lên, nàng nhắm mắt, mạnh mẽ rút lưỡi dao lạnh ra, máu tươi bắn đầy mặt, nàng lại không hề phản ứng. Nàng ngẩng đầu nhìn trời, trên mặt mang nụ cười, lẩm bẩm. Cha, mẹ, con đã báo thủ cho hai người rồi. Tề Dục không chống đỡ nổi nữa, phun ra một ngụm máu, quỳ xuống đất, ánh mắt chết lặng. Tiểu thư kéo khóe môi, bình tĩnh gật đầu. Đúng vậy, ta biết. Thẩm đốc chủ đã nói với ta. Tề Dục vẫn còn giãy giụa, hắn hoảng loạn vô cùng, liều mạng bò về phía tiểu thư. Nhị ý, ta không cố ý, đó là ý của nhị hoàng tử, ta không còn cách nào. Nhị ý, ta đã bù đắp cho nàng rồi, ta đối xử với nàng tốt như vậy, ngay cả Đồng Nguyệt ta cũng không cần nữa. Như vậy còn chưa đủ sao? Bùi Nhị ý cười, máu vương trên gương mặt tái nhợt, giống như ác quỷ đòi mạng, thấp giọng nói. Thôi đi, ta thật hối hận vì không thể giết ngươi sớm hơn. Hóa ra chân tướng lại là như vậy. Thảo nào kiếp trước, Thẩm Vụ từng bóng gió hỏi ta. Nếu người mình yêu là kẻ thù, thì nên làm thế nào? Huynh ấy tưởng ta là nữ nhi được Bùi gia nhận nuôi, không dám nói cho ta biết sự thật. Khi ấy ta đã trả lời thế nào? Ta không tin Thẩm Vụ, cho rằng huynh ấy tới ly gián ta và Tề Dục. Ta đẩy huynh ấy ra, thản nhiên nói. Vậy thì không biết vẫn hơn. Nhắm mắt lại, ta thở dài một hơi. Kiếp trước ta thật không biết tốt xấu. 2 tháng trôi qua, hoàng cung cuối cùng khôi phục vẻ yên bình trước kia. Lần biến loạn này, nhị hoàng tử mất mạng, phe cánh bị quét sạch. Thái hậu tuy thắng, nhưng cũng kiệt quệ cả thân lẫn tâm, nằm liệt giường không dậy nổi. Ngược lại tiểu hoàng đế Bùi Nhìn kia bắt đầu xa cách bà, trái lại càng dựa dẫm vào ân nhân cứu mạng là Thẩm Vụ. Nghe tới đây, ta khá vui. Thái hậu kiếp trước giết ca ca luôn là nút thắt trong lòng ta, kết cục hiện tại rất tốt. Còn tiểu thư, nàng nói nàng không muốn ở lại kinh thành nữa, muốn trở về. Nàng không muốn ở lại nơi này nữa, muốn trở về lĩnh Nam. Huynh trưởng nghe vậy,
đầu bút khựng lại. Vụ án nhị hoàng tử lần này, như có tiểu thư và huynh trưởng trong ngoài phối hợp, xoay chuyển tiếp ứng. Mấy ngày này, hai người đã thân thuộc hơn rất nhiều. Huynh trưởng đặt bút lông xuống, nghiêm túc mở miệng. Lĩnh Nam hiểm trở, nàng đợi thêm 1 tháng, ta đi cùng nàng, được không? Tiểu thư sững người, ánh mắt rơi xuống vành tai đỏ lên của huynh ấy, khẽ mỉm cười.